Chào mừng các bạn đã đến với kênh Sasuke Channel TV nha. Nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm mái chặt cây trong Minecraft nha các bạn. Trời mưa rồi, để mình chỉnh lại trời trong lành để làm clip cho bạn coi nha. Rồi giờ mình tiến hành làm luôn nha. Làm cao cao với cái cây nha các bạn, mái chặt cây mà. Đầu tiên các bạn xếp cho mình lên cái chiều cao nhất định là dấu cộng gì nè. Đó. Mái chặt cây nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn siết cho mình 4 khối ốc silver theo hình này. Giờ các bạn siết cho mình cái hình này luôn. Rồi giờ các bạn đặt 2 khối slime vô đây. Siết 4 khối ra từ cái khối đó. Giờ các bạn đặt 2 khối này đi. Sau đó các bạn siết cái khối này. Đó, giờ các bạn đặt cái khối này trước mặt cái này rồi. Mình làm hơi nhanh nha, các bạn nào mà nhìn không rõ thì các bạn có thể xem lại clip để làm theo mình nha. Đó. Đó, các bạn sắp mấy cái khối sắt về cho mình. Phải khối sắt cái gì mới được nha. Này. Đó. Giờ bắt đầu nó chặt cây này các bạn. Đó, ủi cây luôn nha. Đây. Ôi, sau nãy giờ thì nó ủi được nửa cái rừng rồi các bạn. Từ cái chỗ hồi nãy. Đó, nó ủi tới nửa cái rừng. Nó mang theo một đống gỗ. Nó vừa thu hoạch gỗ cho mình luôn nha các bạn. Đó, nó thu hoạch gỗ, nó mang ở trên mái đó đi thu hoạch gỗ á các bạn. Đó. What the chạy. Nó chạy có một chút là nó hết xăng đó nha các bạn. Nó chạy có một chút xíu thôi là nó hết xăng đó các bạn. Rồi nếu các bạn thấy cái máy này hay thì hãy like cho mình like nha. Giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm máy cắt lúa nha các bạn. Mình đã ra ruộng lúa nha các bạn. Làm máy cắt lúa cũng đơn giản thôi. Giờ mình cùng làm đây. Đây, máy cắt lúa các bạn làm như sao. Cũng làm cái máy y chang nãy luôn nha. Đó. Khoan cao hơn một nấc nha các bạn. Đó. Các bạn nấc vậy nha. Mình dấu cộng vậy luôn. Rồi bây giờ các bạn sắp cho mình cái động cơ y hệt hồi nãy. Đây, cái động cơ y hệt hồi nãy. Đó, giờ từ đây các bạn sắp ra cho mình một cái giày. Đó, bây giờ cái làm như vậy. Rồi bây giờ mình đặt xì lam lên đây như vậy nha. Đó. Mình đặt xì lam về cho mình nha các bạn. Bây giờ rồi. Giờ mình đặt về nha. Cái phần lúa này các bạn phải đặt mới được. Đó. Sau đó các bạn đặt 2 lỗ để các bạn đặt cái phần sắt ở dưới đây nè. Đó.
Rồi, giờ mình cùng khởi động máy nha. Đó, nó gặt lúa đó các bạn. Đó. Nó mang lúa các bạn luôn á. Đó. Rồi xong một cái máy cắt lúa rồi đó nha các bạn. Nếu các bạn thấy hai cái máy này hay thì hãy để lại cho mình một like và đăng ký.